Xe Trung Quốc hay không phải xe Trung Quốc đó không phải là câu hỏi khi các bạn muốn mua chiếc MG ZS, mà câu hỏi đúng phải là với 569 triệu đồng các bạn nhận được gì từ phiên bản com. Mẫu xe màu trắng xuất hiện ngay bên phải tôi đây. Và để nói tóm tắt về mẫu crossover thương hiệu Anh thì tôi muốn nói rằng đây là một chiếc xe to cao, đẹp mắt, chắc chắn, rộng rãi, động cơ đáng đặt câu hỏi và một thương hiệu rất mới nữa. Nếu các bạn là người sắp hoặc sẽ mua xe hơi thì đây là một video mà các bạn sẽ muốn xem. Chào mừng các bạn đến với video flash review với chiếc MG ZS của GearUp. Hãy nhớ rằng video này chúng ta sẽ tập trung vào điểm được và mất về mặt giá trị. Và thứ đầu tiên phải nhắc tới đó là ngoại hình. Sống chung với một chiếc xe khoảng 5 đến 10 năm mà các bạn không thực sự ưng nó về mặt ngoại hình sẽ giống như một cuộc hôn nhân lầm lỡ vậy, nó rất là địa ngục. Và chúng ta nói về chiếc MG ZS là một chiếc xe mà tôi cho rằng nó có ngoại hình rất hấp dẫn. Thương hiệu Anh này họ mang lên đây rất nhiều đường nét sắc sảo và rõ ràng là khi ra mắt thì chiếc xe này ngay lập tức nó xoán ngôi vị xe to cao trong phân khúc của chiếc Kia Seltos. Và thứ mà chúng ta phải chấp nhận về mặt gợn ở đây đó là nó khá giống một số chiếc xe nào đó. Việc khá giống một số chiếc xe nào đó nó sẽ là một giá trị về mặt cảm xúc, và rõ ràng là các bạn mua xe hơi bằng tiền, sử dụng nó bằng giác quan và chúng ta sẽ quan tâm tới yếu tố lý trí nhiều hơn. Lý trí ở đây đó là bỏ ra ít tiền và được một chiếc xe đẹp thì tại sao lại không? Để nói về không gian nội thất của chiếc MG ZS tôi sẽ dùng hai chữ là tử tế. Và các bạn cũng sẽ có một khoang nội thất tương tự như này ở trên phiên bản MG ZS STD với mức giá 519 triệu. Phiên bản STD thì sẽ bị cắt một số thứ mà tôi cho là nó không đáng kể so với phiên bản com. Còn về sự tử tế của nội thất trong chiếc MG ZS các bạn có thể đề cập tới 3 thứ sau. Trước hết là chúng ta có một loạt những cái bề mặt da mà tôi cho rằng nó khá ổn. Điểm thứ hai là các bạn sẽ có hàng loạt những cái nút bấm mềm tay. Và điểm thứ ba là không khí thiết kế rất hiện đại. Rồi tôi cũng sẽ nói về một số điểm mà tôi không ưng ở trên nội thất của MG ZS. Nhưng trước đó chúng ta hãy nói về việc chiếc xe này có không gian rất rộng rãi, thậm chí là rộng rãi hơn một số chiếc xe được coi là phân khúc trên. Còn hai điểm nho nhỏ mà tôi không ưng với chiếc ZS bao gồm ở phần màn hình giải trí trung tâm. Ở đây các bạn có một màn hình rõ ràng là to, đẹp mắt nhưng hơi khó dùng. Và điều hòa nhiệt độ thì đâu đó trong những ngày mà Hà Nội khoảng 40 độ các bạn sẽ phải chấp nhận sử dụng một tiếng gió lớn hơn. MG ZS sở hữu 112 mã lực và hộp số tự động vô cấp CVT, những con số mà phải nói rằng rất nản chí khi các bạn nhìn vào thông số trên giấy, nhưng sẽ là sai lầm khi đánh giá mẫu xe này, đánh giá hệ động lực của nó qua những thông số trên giấy. Thực sự thì những gì mà MG họ tạo ra cho mẫu xe này là một sự bất ngờ. Họ tạo ra một cái kiểu tune máy rất khôn khéo để mang tới sự thanh thoát và nhẹ nhàng cho mẫu xe này ở mọi tình huống trong giải tốc đô thị. Và thực sự thì hộp số CVT lại không hề buồn tẻ so với phong cách mượt mà của hộp số 4 cấp trước đây trên phiên bản ZS Trung Quốc. Và một thứ nữa các bạn cũng sẽ cần phải nghĩ tới đó là thông thường khi các bạn cầm lái một chiếc xe nó hơi yếu ở trên giấy, và đâu đó chúng ta sẽ tưởng tượng ra phong cách mà gọi là lên tua vô nghĩa, tức là các bạn nhìn thấy vòng tua nhảy rồi khoảng một giây sau chúng ta mới bắt đầu tăng tốc. Điều đó không diễn ra ở trên chiếc ZS. Ngoài ra tôi còn muốn nói về hai điểm mạnh của cỗ máy 1.5 trên ZS, đó là tiếng ồn rất thấp và độ rung cũng rất thấp luôn. Thứ mà các bạn cũng sẽ khó tưởng tượng ra với một cỗ máy mà rõ ràng là thông số yếu, nó phải vận hành khó chịu chứ nhỉ. Nhưng không, các bạn chắc chắn sẽ bị bất ngờ khi cầm lái mẫu xe này. Còn về cơ bản thì con số sẽ không biết nói dối, các bạn sẽ vẫn cần phải học cách đi điềm tĩnh, đi tính toán nếu thực sự chở đông người, hoặc bắt đầu đưa chiếc xe này vào giải tốc tầm trung đổ lên. Còn về thứ mà khiến cho tôi cảm thấy khó chịu với cỗ máy 1.5 này, đó là nếu các bạn có điều kiện hãy thử đi gần ngưỡng theo kiểu 10 km lên xuống lên xuống lên xuống. Lúc này thì không hiểu sao mà động cơ lại tạo ra một cái tiếng gằn khá rõ rộng vào cabin. Và trong một cái tình huống đô thị theo kiểu rất tắc đường thì các bạn sẽ cảm nhận tiếng máy này khá rõ. Sự chắc chắn cũng là thứ khiến cho các bạn cảm thấy vui vẻ khi cầm lái chiếc MG ZS, một mẫu xe mà tôi nhắc lại rằng mức giá bán cực kỳ rẻ. Và sự khác biệt giữa phiên bản ZS Thái với ZS Trung đó là ZS Thái bây giờ đã thân thiện với môi trường đô thị hơn. Ở phiên bản Trung các bạn sẽ có một mức độ chắc chắn và phần nào đó nó mang chất cực đoan, đôi khi sẽ là quá cứng, quá thô. Còn với chiếc ZS Thái bây giờ nó có một kiểu dao động dễ chịu hơn, thấm những cái va chạm hơn.
Và tôi sẽ phải diễn giải dài dòng một chút. Thứ mà tôi gọi là chắc chắn và tương đối êm ở đây sẽ là với tham chiếu một chiếc xe crossover hạng B treo thanh xoắn, chứ các bạn đừng hy vọng rằng nó sẽ êm và mượt theo kiểu VinFast Lux A chẳng hạn. Một thứ nữa cũng khiến cho các bạn cảm thấy vui vẻ hơn với mẫu xe này về mức độ chắc chắn, đó là thân vỏ. Và điều đáng tiếc ở đây đó là mặc dù có cái cửa trước đóng khá là nhiều bass, thì cửa sau của chiếc ZS lại có một cái kiểu khá là lỏng, và đôi khi các bạn phải đóng thực sự mạnh tay để nó có thể đi vào được. Nếu bắt buộc phải lựa chọn một chiếc xe mang lại cảm xúc tốt hơn khi cầm vô lăng, tôi sẽ chọn chiếc ZS bản trung. Bản trung sẽ có một kiểu vô lăng mà nó vững chãi và cứng cáp hơn. Như thế thôi đã là đủ rồi với một chiếc xe hơn 500 triệu. Còn với phiên bản Thái thì tôi nói rằng kiểu vô lăng quá nhẹ của mẫu xe này nó mang tới sự hõng hẫy và tẻ nhạt. Ngay cả khi các bạn đã chuyển sang chế độ lái Dynamic thì cái mức độ siết vào mạnh hơn một chút xíu cũng không tạo ra quá nhiều cảm xúc ở đây. Tuy nhiên thì tôi cho rằng tới 90% những người mua MG ZS sẽ không quan tâm tới cảm giác lái đâu. Trang bị sẽ là thứ mà anh em nào đã chót mua MG ZS phiên bản com sẽ cảm thấy không vui lắm đâu, vì rõ ràng là với giá trị cốt lõi giữ nguyên, cắt đi một vài thứ lặt vặt thì phiên bản STD rẻ hơn tới 50 triệu. Nếu các bạn cảm thấy không vui, hãy tua tới phần tổng kết, còn nếu cảm thấy tò mò thì chúng ta sẽ bắt đầu màn đếm option. Người ta thường nói rằng những chiếc xe Trung Quốc thì phải ngập option cơ, và khía cạnh này thì MG ZS sẽ không được Trung Quốc cho lắm. Mặc dù thương hiệu mẹ họ không ngần ngại đặt tên của họ vào rất nhiều bộ phận ở trên xe. Ở mức giá là 569 triệu đồng với chiếc MG ZS phiên bản com, các bạn sẽ có một số thứ sau đây mà tôi coi là tương đối thời thượng. Đèn chiếu sáng bi LED ở đằng trước, và trong xe có khởi động nút bấm, cảm biến áp suất lốp trực tiếp, màn hình giải trí là một loại 10 inch đẹp mắt, và phía dưới thậm chí còn có cả hỗ trợ đổ đèo cơ. Đừng quên là cuối cùng thì chúng ta có cả phanh tay điện tử và auto hold. Đó là sự đánh đổi. Rõ ràng là với rất nhiều giá trị tốt mà MG mang tới cho chiếc ZS thì thứ mà các bạn cần phải chấp nhận là một thương hiệu không được quen cho lắm. MG thì không phải là một thương hiệu mới ở trên quy mô toàn cầu, nhưng với người Việt Nam thì rõ ràng là nó rất mới. Và mặc dù thương hiệu này mang tới cho chúng ta một mức độ bảo hành rất ấn tượng là 5 năm không giới hạn km, nhưng trên 500 triệu đồng sẽ là một con số không nhỏ với đại bộ phận người Việt Nam nói chung. Và ở con số này, nghĩ về một cái logo quen thuộc như của Toyota chẳng hạn, sẽ là thứ khiến cho người ta cảm thấy yên tâm hơn. Xe Trung Quốc hay không phải xe Trung Quốc, đó không phải là câu hỏi mà các bạn đặt ra cho chiếc MG ZS, mà với tôi, câu hỏi thứ mà các bạn cần quan tâm đó là mức độ đầu tư của nhà phân phối vào việc gìn giữ thương hiệu, vào việc phát triển showroom, vào việc đảm bảo mức độ sử dụng lâu dài cho chủ xe. Và với tôi thì không có thứ gì thực sự là ngon bổ rẻ cả. Những thứ mà ngon, bổ mà còn rẻ nữa chắc chắn là nó chỉ tồn tại ở trong truyền thuyết mà thôi.